Chào mọi người, lại là Lê Hoàng DKVN. Thì hôm nay mình đang ở Đại Nam. Mình mang tới một chiếc xe rất là độc lạ, chưa từng có ở trên thế giới luôn chứ không phải riêng Việt Nam. Đó là chiếc VinFast VF7. Hiện tại là mình nâng cấp chiếc xe này rất là nhiều thứ. Như bạn cũng thấy là có hệ thống khung sắt nè, chống lật nè, chống va chạm nè, ghế đua nè, có xích belt an toàn. Rồi vô lăng cũng là vô lăng của phong cách drift hiệu OMP, tháo rời được. Cũng có như các bạn cũng thấy là có heo thắng tay đó, có 3 con heo, một cái là thắng tay điện dành cho zin nè, một cái là heo thắng tay nè, một cái là heo thắng chân. Thì đây là một chiếc xe VinFast điện đầu tiên mà mình trải nghiệm về bộ môn drift này ở hệ dẫn động 2 cầu là all-wheel drive. Ngày xưa đến giờ thì mình drift bằng những cái xe dẫn động cầu sau là rear-wheel drive, nhưng ngày hôm nay mình mang tới đây là một chiếc xe all-wheel drive drift. Xe này thì xe điện hoàn toàn, thuần điện, nhưng mà công suất nó đạt là 350 HP theo nhà công bố của nhà sản xuất. Xe thì mình cũng có nâng cấp lại về body, hệ thống phuộc, có tạo tiếng bô giả lập để cho một chiếc xe giống như là khí thế hùng hồ. Rồi thì một lát nữa mình sẽ trải nghiệm drift trên chiếc xe này sẽ như thế nào, mà mình sẽ chia sẻ lại cái sau khi trải nghiệm đó mình cảm nhận một chiếc xe all-wheel drive drift nó khác với một chiếc xe rear-wheel drive drift ở chỗ nào. Đây là lần đầu tiên mình drift một chiếc xe all-wheel drive, và ở Việt Nam thì chắc có lẽ là chưa ai drift bằng một chiếc xe all-wheel drive. Đa số toàn là drift xe rear-wheel drive. Rồi